Hi, chào mừng các bạn đã trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một giải pháp WAN vô cùng tuyệt vời đến từ hãng công nghệ H3C. Cho anh em nào chưa biết thì mạng WAN sẽ dùng để mà kết nối những cái địa điểm phân tán về mặt địa lý. Ví dụ như là mở rộng kết nối giữa các chi nhánh của một công ty với nhau, hoặc kết nối các chi nhánh về trụ sở chính, hoặc là giữa các data center với nhau. Khi mà điện toán đám mây và Internet di động phát triển nhanh chóng và được triển khai trên quy mô lớn, ngày càng nhiều các doanh nghiệp hơn chuyển dịch hệ thống công nghệ thông tin on-premise của họ lên trên cloud. Thì dù ở văn phòng chi nhánh, trụ sở hay là làm việc từ xa, thì người dùng đều mong muốn có được cái trải nghiệm mạng chất lượng tốt như nhau để phục vụ công việc. Với kiến trúc mạng WAN truyền thống thì nó khó có thể đáp ứng được cái nhu cầu này do cái tính phức tạp này, cứng nhắc và thiếu khả năng lập trình của chúng. Do vậy thì các doanh nghiệp cần phải chuyển đổi kiến trúc mạng WAN của họ, và H3C Application Driven WAN, viết tắt là AD-WAN, là một kiến trúc mạng mở, hội tụ, đáng tin cậy, đơn giản, thông minh, có thể lập trình và có thể mở rộng. Các bạn có thể xem trong hình này nhé. Với việc sử dụng nền tảng kỹ thuật số hợp nhất Unified Digital Platform, AD-WAN có khả năng kiểm soát, phân tích, giám sát, quản trị, bảo mật và tự động hóa. Nhờ đó thì quản trị viên có thể điều phối các thiết bị đầu cuối và điều phối dịch vụ thống nhất trên các mạng của công ty. AD-WAN sẽ sử dụng kiến trúc phân lớp bao gồm có 3 lớp như sau. Đầu tiên là Infrastructure Layer, hay còn gọi là lớp cơ sở hạ tầng. Lớp này thì nó sẽ chứa các thiết bị mạng như là router, được điều khiển và quản lý bởi bộ điều khiển AD-WAN. Bộ điều khiển có thể giao tiếp với các thiết bị này thông qua công cụ SNMP hoặc là NetConfer, NetStream và CLI. Lớp này sử dụng VXLAN và IPsec để bảo mật chuyển tiếp dữ liệu trên mạng AVLAN và sử dụng AIA để triển khai điều khiển lưu lượng thông minh, đáng tin cậy và tự động trên các thiết bị. Lớp thứ hai là Control and Analytics Layer, hay còn gọi là lớp điều khiển và phân tích. Dựa trên Big Data thì công cụ SIA Analyzer cung cấp khả năng trực quan hóa và phân tích mạng chuyên sâu, dự đoán lưu lượng mạng, cảnh báo bảo mật và vị trí lỗi. Nhờ đó thì giải pháp AD-WAN có thể quản lý kiểm soát và tối ưu hóa tài nguyên mạng. Nền tảng Unified Digital Platform thì có thể tích hợp với nhiều ứng dụng mạng và triển khai điều phối theo nhiều kịch bản cho data center, campus và WAN để đáp ứng nhu cầu thực tế của người dùng trong các ngành khác nhau. Lớp này thì nó sẽ sử dụng các giao thức standard southbound để giao tiếp với lớp cơ sở hạ tầng và sử dụng các northbound API có thể lập trình để giao tiếp với lớp quản lý và điều phối để tích hợp với các hệ thống ứng dụng của bên thứ ba. Lớp thứ ba là Management and Orchestration Layer, hay còn gọi là lớp quản lý và điều phối. Lớp này sẽ sử dụng các API do nền tảng hợp nhất cung cấp để mà điều phối các cái dịch vụ, xác định và thực thi các chính sách, giám sát mạng, trực quan hóa dữ liệu và bảo trì mạng. Ok, tiếp theo là một số những cái tính năng và lợi ích nổi bật nhất của giải pháp AD-WAN. Đầu tiên đó là tính năng Zero Touch Provisioning. Tính năng này thì nó sẽ giúp áp dụng cấu hình tự động. Các thiết bị khởi động lên là nó sẽ có thể chạy mà không cần phải cấu hình thủ công nữa. Như vậy thì sẽ giảm thiểu được khối lượng công việc rất là lớn cho anh em kỹ thuật chúng ta. Giải pháp này thì sẽ triển khai ZTP thông qua USB, email hoặc là public cloud. Nếu mà dùng USB thì trước tiên ở bước 1, quản trị viên mạng sẽ cần nhập thông tin về thiết bị để mà triển khai, bao gồm có tên thiết bị này, số series của thiết bị và bộ điều khiển AD-WAN. Bước thứ hai thì chuẩn bị ổ USB chứa các tệp cấu hình thiết bị được sử dụng cho ZTP trên các thiết bị đó. Bước 3 thì người triển khai tại địa điểm chi nhánh cắm lần lượt ổ USB vào thiết bị để tải thông tin cần thiết cho việc đăng ký, bao gồm thông tin kết nối WAN và thông tin bộ điều khiển như là địa chỉ này, số cổng của bộ điều khiển này. Sau đó thì các thiết bị sẽ đăng ký với bộ điều khiển. Cuối cùng khi mà đăng ký thành công thì bộ điều khiển sẽ tự động triển khai các cài đặt quản lý và cài đặt mạng nền tảng cho các thiết bị. Trường hợp mà dùng email thì nó cũng sẽ tương tự như USB thôi, nhưng mà ở bước 2 thì quản trị viên sẽ gửi email tới cho IT tại site, bao gồm một URL ZTP, chuyển hướng đến một tập lệnh chứa giao diện WAN, quyền truy cập mạng, VPN và thông tin bộ điều khiển. Tiếp theo thì IT tại các site sẽ gửi tập lệnh cấu hình này tới các thiết bị thông qua kết nối có dây hoặc là không dây. Sau đó thì các thiết bị nó sẽ kết nối và đăng ký với bộ điều khiển, và bộ điều khiển sẽ tự động triển khai các cái cài đặt quản lý và cài đặt mạng nền tảng cho thiết bị. Trường hợp dùng cloud thì nó sẽ hơi khác một chút. Bước đầu thì sẽ cần định cấu hình thông tin về các brand site và thiết bị để triển khai tới các brand site trên bộ điều khiển AD-WAN. Tiếp theo thì sẽ nhập thông tin bao gồm số series thiết bị, địa chỉ bộ điều khiển và mật khẩu đăng ký thiết bị vào cloud. Và sau khi các thiết bị khởi động với cài đặt mặc định ban đầu thì nó sẽ tự động kết nối với cloud.
và cloud triển khai thông tin AD1 cho các thiết bị đó. Sau đó thì các thiết bị sẽ đăng ký với bộ điều khiển. Đăng ký thành công thì bộ điều khiển sẽ tự động triển khai các cài đặt quản lý và cài đặt mạng cần thiết cho các thiết bị. Tiếp theo là chức năng triển khai các cái dịch vụ một cách hoàn toàn tự động. AD1 giúp triển khai tự động các dịch vụ VPN, dịch vụ LAN và dịch vụ QoS trên toàn bộ mạng. Chúng ta có thể xác định được các ứng dụng dựa trên IP-File Tuple, DHCP, thông tin VPN và Application Layer Packet Signature. Đồng thời thì có thể xác định được các cái chính sách dựa trên lựa chọn tuyến đường, băng thông, yêu cầu chất lượng dịch vụ và khoảng thời gian. Theo đó thì sau khi thiết bị trực tuyến, bộ điều khiển AD1 sẽ tự động triển khai cài đặt đường hầm IPsec nếu giao diện WAN của thiết bị kết nối với Internet, đồng thời thì tạo một đường hầm VXLAN cho mỗi liên kết WAN để cung cấp khả năng điều hướng lưu lượng nhất quán, bất kể loại liên kết của chúng là gì. Tại BrainSight thì AD1 sẽ tự động triển khai cài đặt dịch vụ mạng LAN cho các thiết bị, giúp anh em kỹ sư không phải định cấu hình thủ công từng thiết bị nữa. Khi mà chúng ta cần triển khai số lượng lớn tại site thì sẽ rất là nhàn. Các thiết bị CPE chi nhánh có thể được triển khai dưới dạng Layer 3 Gateway trong chi nhánh. Chúng cũng có thể được kết nối với các mạng Layer 3 trong chi nhánh bằng các giao thiết bị tuyến. Với AD1 thì chúng ta có thể triển khai dịch vụ QoS rất là đơn giản. Từ một trang cấu hình nhóm ứng dụng như thế này, các bạn nhìn hình nhé, thì chúng ta có thể định cấu hình băng thông tối đa để triển khai giới hạn tốc độ dựa trên nhóm ứng dụng trên giao diện mạng LAN của thiết bị. Mình giả sử là băng thông thuê từ nhà mạng mà nhỏ hơn băng thông của giao diện, tức là băng thông của port WAN á. Nếu mà không định cấu hình giới hạn tốc độ cho cổng WAN thì nhà mạng sẽ tự động loại bỏ cái lưu lượng vượt quá. Nó sẽ dẫn đến cái tình trạng đó là mất gói kim gửi đi. Còn trường hợp mà có nhiều luồng lưu lượng trong mạng và xảy ra tắc nghẽn thì có thể chỉ định hàng đợi có mức độ ưu tiên cao và nhiều băng thông hơn cho hàng đợi đó để giảm thiểu tắc nghẽn. Các cái điều chỉnh giới hạn tốc độ và băng thông động thì chúng ta sẽ có thể thực hiện theo thời gian thực các bạn nhé. Tiếp theo thì giải pháp AD1 cung cấp những cái chính sách điều hành traffic rất là thông minh và linh hoạt thông qua các kịch bản Dual App Link. Nhìn vào hình này thì các bạn sẽ thấy là lưu lượng dịch vụ giữa trang web chi nhánh và trụ sở chính được mã hóa bằng các màu sắc khác nhau. Đường Internet thì nó màu đỏ, đường MPLS thì màu xanh lá cây và đường 4G hay là 5G thì là màu xanh dương. AD1 sẽ điều khiển lưu lượng dựa trên mức sử dụng băng thông hay là màu liên kết. Giả sử có hai dịch vụ chạy trên cùng một liên kết trong các trường hợp bình thường. Khi mà mức sử dụng băng thông của liên kết đạt đến ngưỡng, thiết bị sẽ tự động điều hướng lưu lượng dịch vụ sang liên kết khác theo cài đặt điều khiển lưu lượng trong bộ điều khiển AD1 để mà đảm bảo được cái trải nghiệm của người dùng nó không bị ngắt quãng. Ngoài ra thì nó cũng có thể điều khiển lưu lượng dựa trên độ trễ jitter hoặc là tỷ lệ mất gói, cũng tương tự như là trường hợp trước, nhưng mà thay vì kiểm tra băng thông thì giải pháp sẽ kiểm tra độ trễ của liên kết, và nếu mà đạt đến ngưỡng thì thiết bị sẽ tự động điều hướng lưu lượng dịch vụ sang liên kết khác. Chưa dừng lại ở đó đâu, dựa trên việc thiết lập phạm vi thời gian, bộ điều khiển AD1 có thể thực thi những cái chính sách điều khiển lưu lượng khác nhau trong các phạm vi thời gian khác nhau để mà đảm bảo phân phối các dịch vụ có mức ưu tiên cao trong phạm vi thời gian mà chúng ta mong muốn. Mình lấy ví dụ cho các dịch vụ thoại và video thì nó sẽ rất là nhạy cảm với độ trễ cũng như là tỷ lệ mất gói. Đang ở trong một cái cuộc họp Zoom rất là quan trọng nhưng mà lại bị đứng hình mất 5 giây hoặc là thi thoảng đứng tiếng mất mấy giây thì dở rồi, đúng không các bạn? Khi này thì việc áp dụng các chính sách linh hoạt dựa trên sự kết hợp giữa độ trễ, tỷ lệ mất gói và mức sử dụng băng thông sẽ giúp trải nghiệm người dùng được tối ưu nhất. Tiếp theo thì AD1 tích hợp các công nghệ WebKit, FEC và Multi-Link Bundling cho khả năng tăng tốc và tối ưu hóa mạng WAN dành riêng cho ứng dụng. Khi mà người dùng truy cập trang web lần đầu thông qua HTTP hoặc là HTTPS, thiết bị sẽ lưu nội dung trang web vào bộ nhớ đệm cục bộ. Lần tiếp theo mà người dùng yêu cầu nội dung tương tự, trong cái thời gian mà bộ nhớ đệm nó vẫn còn lưu nhá, thì thiết bị sẽ phục vụ trực tiếp nội dung từ bộ nhớ cache, giúp tăng tốc thời gian tải ứng dụng lên ít nhất 400% và cải thiện hiệu suất truy cập trang web lên 100%. Và FAC, viết tắt của Forward Error Correction, là công nghệ thông qua phát hiện chất lượng liên kết end-to-end sẽ tự động tính toán và điều chỉnh tỷ lệ dự phòng gói dựa trên tỷ lệ mất gói liên kết theo thời gian thực để đảm bảo tỷ lệ mất gói thấp hơn mà nó không giảm băng thông liên kết. Điều này sẽ rất là hữu ích cho các ứng dụng thời gian thực như là hội nghị truyền hình hay là gọi thoại v.v. để mà nó đảm bảo không bị giật lag, mất hình hay là mất tiếng. Còn Multi-Link Bundling là giải pháp hỗ trợ nhóm nhiều liên kết thành một liên kết logic duy nhất để thực hiện chuyển tiếp từng gói và cân bằng tải cho các dịch vụ, giúp tối ưu hóa việc sử dụng và hiệu suất liên kết, cải thiện khả năng phục hồi của mạng.
Và cuối cùng, AD1 sẽ giúp quản trị viên vận hành cũng như là bảo trì mạng một cách thông minh với khả năng hiển thị thống kê lưu lượng truy cập ứng dụng bên trên toàn mạng. Qua đó thì có thể xem thông tin về băng thông, lưu lượng truy cập và tình trạng của các phiên bản ứng dụng riêng lẻ để đưa ra đánh giá. Người quản trị có thể xem thông tin cấu trúc liên kết mạng từ các góc độ khác nhau với 2 chế độ xem. Chế độ xem cấu trúc liên kết mạng toàn diện thì nó sẽ hiển thị tất cả thiết bị được quản lý bởi bộ điều khiển AD1. Còn chế độ xem bản đồ thì sẽ hiển thị trên bản đồ các vị trí thực tế của mạng và trạng thái của các dịch vụ trong bộ điều khiển AD1. Công cụ Share Analyzer thì cho phép thu thập thông tin bao gồm có thiết bị, lưu lượng truy cập, chất lượng dịch vụ, sự kiện và thông tin cảnh báo trên mạng để mà nó khai thác dữ liệu. Từ đó thì đưa ra những cái thông tin có giá trị nhất, hỗ trợ cho người quản trị đưa ra các cái quyết định về vận hành và bảo trì mạng được kịp thời và chính xác nhất. Mình lấy ví dụ mô hình mạng điển hình như trong hình vẽ này. Thì chúng ta sẽ có thể triển khai AD1 theo mô hình mạng Hub Spoke 2 tầng hoặc là mô hình mạng Hub Aggregation Spoke 3 tầng. Và trong mỗi mô hình thì các trang chi nhánh có thể kết nối với trụ sở chính thông qua nhiều loại kết nối chẳng hạn như là FDS, MFTP, MPLS, Ethernet và 4G. Phần lớn lưu lượng trên mạng là lưu lượng Bắc Nam, tức là lưu lượng giữa các chi nhánh và trụ sở chính. Giải pháp AD1 xác định lưu lượng của các ứng dụng khác nhau dựa trên thông tin IP file tuple, DSCP, DPI và xử lý lưu lượng dựa trên chính sách ứng dụng. Khi này thì giải pháp AD1 nó sẽ cung cấp những tính năng như là triển khai điều khiển tự động lưu lượng ứng dụng qua MPLS VPN hay là liên kết Internet dựa trên cấu hình SLA của ứng dụng thông qua chất lượng và băng thông và cài đặt tùy chọn liên kết. Tiếp theo nữa là nó tối đa hóa việc sử dụng liên kết và thực hiện chuyển đổi liên kết động để đảm bảo cung cấp các dịch vụ chính không bị ngắt quãng. Đồng thời thì hỗ trợ điều chỉnh đường dẫn tự động cho các ứng dụng trong trường hợp liên kết bị lỗi và hiển thị đa chiều toàn bộ các cái thông tin về thiết bị, chất lượng truy cập, trạng thái liên kết, các thông tin cảnh báo vân vân để mà người quản trị có thể nắm được một cách bao quát và nhanh chóng toàn mạng để đưa ra quyết định kịp thời. Cuối cùng là nó sẽ cung cấp một cái tính dự phòng rất là cao với nhiều kịch bản đùa uplink mà mình đã trình bày lúc nãy. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu cho các bạn những tính năng cũng như là lợi ích của giải pháp AD1 của H3C. Nếu mà có góp ý hay là thắc mắc gì thì các bạn cứ comment bên dưới video để mọi người trao đổi với nhau nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình cũng như là CNTV Shop một like, share và subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.